Hello, xin chào mọi người đã quay trở lại với channel Blog Fun Mai thêm một giọng. Mình là Tuấn và hôm nay mình đang có mặt ở Washington DC, thủ đô của Hoa Kỳ. Thì đến cái giai đoạn mà bắt đầu vào xuân á, thì ở DC này nó có một lễ hội rất là lớn. Cái đó là lễ hội lớn nhất trong năm của DC luôn. Đó chính là lễ hội hoa anh đào. Thì tại sao hoa anh đào ở đây nó đặc biệt? Tại vì ở đây không phải là một cái dịp để mà mọi người đến để mà chiêm ngưỡng vẻ đẹp của hoa anh đào, mà nó còn là một cái sự kiện quốc tế, một cái tình hữu nghị giữa Nhật Bản và Hoa Kỳ. Tại vì hơn 3.000 cây hoa anh đào trong khu vực này á, đó chính là được gửi tặng từ Tokyo vào năm 1912. Đó chính là hơn 100 năm trước rồi ha. Thì tùy vào thời tiết á, thì hoa nó sẽ nở vào những ngày khác nhau tùy theo năm ha, nó không có giống nhau. Thì mình thấy cái giai đoạn mà nở được gọi là thường hay hoa hay nở nhất á, là khoảng vào cuối tháng 3 và đầu tháng 4. Thì đến những cái ngày mà hoa sắp nở thì trên trang web của Hoa Anh Đào DC nó sẽ công bố cái ngày này lên, và mọi người sẽ bắt đầu là đặt vé khách sạn nè, đặt vé máy bay để đi đến DC. Do đó thì cái chi phí tham quan DC vào cái thời gian này nó sẽ cao hơn bình thường rất là nhiều. Và lễ hội này đặc biệt thì cũng thu hút được khoảng 1.5 triệu du khách hàng năm. Trong cái thời gian diễn ra lễ hội này thì còn có các hoạt động như là hội chợ nè, ca hát, biểu diễn, rồi có thi thả diều nữa. Và cái giống cây mà được trồng nhiều nhất ở DC này á, đó chính là giống hoa anh đào Yoshino. Thì cái giống này nó đặc biệt là nó có một cái màu trắng hồng, nó không hẳn là màu hồng như một số giống hoa anh đào khác, hay là cũng không hẳn là một màu trắng khác. Nó cứ trắng hồng nhẹ nhẹ, dịu dịu, rất là đẹp. Và cái khu vực mà người ta hay đi tham quan nhất ở khu vực DC này đó chính là quanh cái bờ hồ Tidal Basin. Thì ngoài ra du khách còn có thể tham quan luôn cả cái đài tưởng niệm Martin Luther King và Thomas Jefferson. Sẵn tiện thì mình giới thiệu về thủ đô Washington DC ha. Thì đây là một cái khu vực thuộc liên bang, một khu vực trung lập mà được George Washington, tổng thống đầu tiên của Hoa Kỳ, chọn ra để mà cái khu vực này nó không phụ thuộc vào bất kỳ một cái tiểu bang nào hết. Và ông đã chọn cái khu vực ở giữa sông Potomac và Anacostia để thành lập nên một cái khu vực gọi là Columbia. Hay chữ DC á, viết tắt là District of Columbia. Thì DC được thành lập vào năm 1790 sau khi hai bang Maryland và bang Virginia nhượng đất. Thì mọi người thấy phía sau á là có một cái tòa rất là cao giống như cái ống chì, thì đó là đài tưởng niệm của George Washington. Thì đó cũng là một cái công trình mà từng là cao nhất thế giới trước khi mà tháp Eiffel được xây. Thì đây là một cái công trình rất là nổi tiếng ở DC ha, giống như là ở Paris thì người ta sẽ nhìn thấy tháp Eiffel, thì ở đây ở DC này người ta sẽ nhìn thấy cây quốc kỳ này. Và mọi người cũng nghe về tam quyền phân lập của Hoa Kỳ. Thì ở DC này có cả 3 tòa nhà thuộc chính phủ liên bang đó. Đó chính là Hành pháp, tức là tòa nhà trắng, lập pháp, tòa nhà quốc hội, và tư pháp là tòa án tối cao. Thì ở đây thì là một cái trung tâm chính trị của cả toàn nước Mỹ. Wow, ở đây
này có mấy cây hoa mọc lan đẹp quá này mọi người. Thì ngoài mùa thu với lá vàng á, thì mùa xuân cũng là mùa mà được cái cặp đôi bút nhưng mà chụp hình đám cưới rất là nhiều. Nhất là đứng dưới cái tán cây hoa anh đào và cây hoa mọc lan thì nó lên là đẹp tuyệt vời luôn. Và chỗ mình hiện nay có mặt ở đây đó chính là đài tưởng niệm của Thomas Jefferson. Ông là một trong những người mà sáng lập ra nước Mỹ. Ông từng là thống đốc bang Virginia, bộ trưởng bộ ngoại giao đầu tiên của Hoa Kỳ, phó tổng thống và chức vụ cao nhất mà ông làm là tổng thống của Hoa Kỳ đời thứ 3, giai đoạn từ năm 1801 đến năm 1809. Thì ông là người đóng vai trò chính trong việc soạn thảo bản tuyên ngôn độc lập năm 1776. Trong đó có một cái câu rất là nổi tiếng, đó là tất cả chúng ta sinh ra đều bình đẳng. Và cái câu này thì sau này được đem về cho bản tuyên ngôn độc lập của Việt Nam. Bây giờ thì mời mọi người đi vào bên trong để mà tham quan cái đài tưởng niệm này nha. Khu vực này có một cái cây hoa anh đào rất là nổi tiếng tên là Stumpy. Mặc dù chỉ còn vài nhánh và rễ của nó thì quanh năm bị ngập nước, nhưng mà nó có một quy lực sống rất là đáng nể, năm nào cũng cho ra hoa đầy cành. Nhưng mà năm nay thì DC đã cho thi công lại khu vực này để tránh ngập lụt, và cái cây này nó cũng không còn nữa. Và phía sau lưng của mình đây đó chính là đài tưởng niệm của Martin Luther King. Thì ông này là một nhà hoạt động dân quyền, đã dùng cái phương pháp phi bạo lực để mà chống lại cái việc phân biệt chủng tộc. Thì cái bài diễn văn I Have a Dream của ông vào năm 1963 là biểu tượng của phong trào này. Và sau đó nó dẫn đến một cái đạo luật dân quyền vào năm 1964, và một năm sau đó là đạo luật về quyền bầu cử. Thì năm 1964 ông cũng được giải Nobel Hòa bình, và ông đã bị sát hại vào năm 1968. Mặc dù ông mất cũng lâu rồi, nhưng mà những cái di sản mà ông để lại đã định hình được cái chính trị và xã hội của nước Mỹ. Hình ảnh này cũng sẽ khép lại video của ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn đã xem đến đây. Nhớ bấm like và subscribe để không bỏ lỡ các hành trình kế tiếp của mình nha. Mình là Tuấn đến từ Plus One Hoa Thêm Một Dặm. Và sau đây mời các bạn nhấn lại để xem những tấm hình đẹp về hoa mà mình chụp được nha. Bye bye và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.